Chào các bạn. Hôm rồi thì có một bạn bình luận trên kênh của mình hỏi là nếu bạn muốn nghỉ việc để mà làm kênh YouTube thì có được hay không? Thường thì với những câu hỏi như thế này á, nó không có một cái câu trả lời nào thật sự nó là chính xác đâu, mà nó sẽ phải theo hoàn cảnh, theo cái tình huống và theo cái gọi là cái thực tế của mỗi người á. Trong video này mình cũng không cho các bạn một câu trả lời chính xác là có nên nghỉ việc hay không. Mình chỉ muốn chia sẻ với các bạn một cái góc nhìn, một cái câu chuyện của bản thân mình cũng đã từng nghỉ việc và cũng đang có một cái công việc để mà làm một cái kênh YouTube. Thì video này nó hơi có cái tính sâu sắc, sâu lắng tí xíu, cho nên mình không có đánh đèn, mình để cái tông tối như thế này để cho mọi người dễ xem. Thì bây giờ bắt đầu cái nội dung chính á, phải xuất phát từ cái việc tại sao chúng ta muốn nghỉ việc. Có rất là nhiều cái nguyên nhân, nhưng mà chủ yếu là do chúng ta bất mãn cái công việc đó. Có thể là vì nó không tạo ra thu nhập như mong muốn, có thể là vì nó độc hại, nó liên quan đến những cái vấn đề về sức khỏe, hoặc là cũng có thể sếp người ta thương mình quá, người ta hay mắng yêu mình quá thì mình không thích nữa, mình muốn nghỉ việc. Nó rất là nhiều những cái lý do dẫn đến việc là mình muốn nghỉ việc. Vậy thì cái câu chuyện là tại sao muốn nghỉ việc lại đi làm YouTube? Đơn giản là mọi người nghĩ rằng YouTube là một nơi dễ làm, dễ kiếm tiền. Thì khi mà mình nghỉ việc, mình mất cái thu nhập rồi, mình sẽ làm YouTube để kiếm tiền. Mình nghĩ đây là một cái quyết định nó hơi mạo hiểm. Để mình chia sẻ với các bạn một số những cái vấn đề mà các bạn sẽ gặp khi các bạn nghỉ việc để mà làm YouTube. Cái vấn đề thứ nhất là dễ thấy nhất luôn á, là mất đi cái nguồn thu nhập chính. Nếu từ xưa đến giờ cái công việc của các bạn là đi làm, có cái nguồn thu nhập đó là nguồn thu nhập chính. Bây giờ tự nhiên các bạn nghỉ việc thì chắc chắn các bạn sẽ mất cái nguồn thu nhập đó. Nhưng mà chuyển qua làm YouTube á, thì trong vòng 6 tháng đến 1 năm đầu là gần như các bạn không có tiền. Nếu như mà có sẵn những kỹ năng trong ngành, ví dụ trước đó các bạn có làm trong những cái công ty chuyên về video nè, chuyên về làm nội dung nè, cũng biết về sản xuất quay dựng, cũng biết làm nội dung và nhìn thấy người ta kiếm được tiền YouTube rồi, thì may ra các bạn sẽ mất 4 tháng đến 5 tháng là các bạn sẽ có tiền. Còn nếu mà các bạn làm một cái ngành khác và các bạn muốn nhảy qua làm YouTube để kiếm tiền á, thì trung bình mình thấy 6 tháng mới bắt đầu kiếm được tiền, và từ 1 năm đến 1 năm rưỡi trở đi các bạn mới có cái thu nhập ổn mà nó bằng cái nguồn thu nhập từ cái công việc chính đó mà các bạn vừa mới nghỉ. Chính vì vậy á, cho nên tùy vào mỗi người, thì có những người ta đi làm, người ta tích lũy được một cái lượng tiền, một cái lượng gọi là cái nguồn thu nhập thụ động á, thì người ta có thể nghỉ việc mà không bị sao hết. Còn đa số mà nghỉ việc mà hỏng cẳng liền luôn á, là khả năng cao các bạn sẽ rất là chật vật trong 6 tháng đó và phải đi kiếm gấp một cái công việc khác để mà làm, rồi song song đó mới làm YouTube được. Một số cái công thức mà tài chính cá nhân á, người ta nói là trước khi nghỉ việc là nên để dành được khoảng 6 tháng lương, 6 tháng chi tiêu, chứ để là trong vòng 6 tháng sau khi chúng ta nghỉ việc, chúng ta không cần phải bận lòng bận tâm cái gì hết, cũng cứ xài bình thường giống như cái chi tiêu hàng ngày, để mà trong lúc đó tĩnh tâm lại, học một cái kỹ năng mới hoặc là đi tìm một cái công việc mới phù hợp hơn. Thì cái công thức này nó đúng trong trường hợp này nha. Trước khi các bạn muốn nghỉ việc để mà làm YouTube thì nên để dành được khoảng 6 tháng cái chi phí của mình, hàng tháng mình sinh hoạt bao nhiêu đó thì mình để dành được nhiêu đó thì mình hãy nghỉ việc. Cái vấn đề thứ hai á, mà mình thấy nhiều người tưởng rằng làm YouTube sướng so với đi làm công ty, làm văn phòng, thì cái này nó không đúng nhưng mà nó cũng không sai. Tại vì về bản chất á, làm YouTube là chúng ta đang tự làm cho mình. Nhưng mà tự làm cho mình á, thì nó bị một cái vấn đề á, là cái bản thân chúng ta phải tự kỷ luật rất là cao. Nếu các bạn đi làm công ty, các bạn sẽ vào một cái quy định, một cái guồng của công ty. Ví dụ như là 8 giờ sáng phải đến chấm công nè, thì có chỗ 9 giờ, có chỗ 10 giờ, nhưng mà phải đúng giờ đến đi làm. Cái thứ hai á, là người ta sẽ cho mình một số những cái đầu việc, hoặc là một số những cái chỉ tiêu về doanh số, hoặc là về những cái gọi là cái đầu việc cần phải đạt được á, thì mình sẽ bám theo cái đó mà mình làm. Thưởng phạt nó đều có cái gọi là cái khung sườn hết rồi. Nhưng khi đi làm YouTube á, mình thấy 99% thất bại không phải tại vì không biết làm YouTube, tại vì kiến thức trên mạng có hết rồi, mà đa số là người ta không có tự kỷ luật được. Ví dụ như một tháng phải ra được 8 video, thì là trung bình tuần khoảng 2 cái. Nhưng mà tới cái ngày quay cái tự nhiên có thằng bạn rủ đi uống cà phê, rồi chiều cái có người khác rủ đi nhậu, bữa sau cái dính cái đám giỗ, bữa sau nữa cái có thể dính cái đám cưới. Thì cái công việc sản xuất video đó nó sẽ bị đưa xuống, là cái thứ tự ưu tiên đó, nó xuống sâu ở dưới đó, là hết tháng trôi qua không làm được cái clip nào hết, mà không có clip nào để đăng lên hết, thì cái độ đều đặn ở trên kênh nó sẽ thấp và cái thu nhập của
chúng ta nó cũng sẽ thấp theo cái đó luôn. Và từ một cái việc chúng ta nghĩ rằng làm YouTube nó không có áp lực, nhưng mà đến cuối tháng nó không có ra được đồng bạc nào ở trên YouTube hết, thì chính cái không có tiền đó là một cái áp lực rất là lớn. Cho nên mình thấy là cái áp lực của cái việc làm YouTube hay là đi làm thì nó cũng không khác gì nhau lắm đâu. Là một cái là mình sẽ chịu áp lực từ quy trình, từ sếp, từ khách hàng. Còn một cái là chúng ta phải tự chịu áp lực của bản thân mình. Nếu chúng ta không kỷ luật là chúng ta sẽ bị chính cái cuộc sống nó gây áp lực cho chúng ta, vì chúng ta không có tiền. Mà cái áp lực do chính bản thân chúng ta gây ra cho chính mình á, nhiều khi nó còn lớn hơn rất nhiều người khác gây ra cho mình. Tại vì á, ví dụ như thế này dễ hiểu là nếu các bạn đi làm công ty, đúng không, thì nếu mà chúng ta không tuân thủ quy định á, chúng ta sẽ bị phạt, chúng ta sẽ bị kỷ luật này kia nọ thôi. Nhưng mà nếu chúng ta làm YouTube, chúng ta làm cho chính bản thân mình mà chúng ta không tuân thủ kỷ luật, thì cái sự tự trách ở trong lòng nó lớn lắm các bạn. Tại sao mình lại vô dụng như vậy? Tại sao mình vô tích sự như vậy? Tại sao mình không quay được? Tại sao mình thế này thế nọ? Và những người càng cầu toàn á, là nó sẽ càng mệt hơn nữa. Đấy, thì cái đó nó áp lực mình, tự mình áp lực mình nó còn lớn hơn rất nhiều so với việc là người khác áp lực mình. Đó là cái vấn đề thứ hai, là về mặt áp lực. Cái vấn đề thứ ba á, là cái mức độ về tính chất công việc. Thì trong cái video trước á, mình có chia sẻ về việc là đầu tư bao nhiêu tiền để có thể bắt đầu được một cái kênh YouTube. Thì thật ra làm YouTube các bạn không nhất thiết phải đầu tư nhiều, cái đó nó quan trọng cho cái chủ đề của các bạn. Cũng giống như cái cách mình chia sẻ trong video là một cái kênh mà thuần ngồi chia sẻ, đôi khi nó chỉ tốn khoảng 1 triệu để mua thiết bị thôi, và thậm chí nó không tới nữa. Ví dụ như trong cái video này mình lại không sử dụng bất cứ cái đèn nào mà phải mua thêm hết. Mình đang dùng đúng một cái đèn này, là cái đèn làm việc, đèn màn hình máy tính á. Bên cạnh đó thì có thêm một cái mic có dây, nó cũng rẻ tiền. Bữa rồi mình có giới thiệu cho các bạn cái mic Boya M1 á, thì đâu đó 300.000. Các bạn vẫn có thể mua cái đó để mà làm một cái kênh ngồi chia sẻ như vậy. Thì cái vốn thì nó không nặng, các bạn thấy rồi đó, vốn thì nó không nặng. Nhưng bữa rồi khi mà mình làm cái video đó thì mình có ngồi gần một người anh, thì anh này anh có 20 mấy năm làm ngân hàng rồi. Thì sau khi mình quay xong cái video đó, mình có hỏi anh là thấy làm YouTube dễ không, tức là đầu tư chưa tới 1 triệu mà vẫn có thể kiếm được tiền. Thì anh có nói một cái vấn đề quan trọng hơn của cái việc đầu tư, cái này nó chỉ là khúc đầu thôi. Nhưng mà cái quan trọng, giả sử như ảnh làm nội dung đi, làm một cái kênh về tài chính ngân hàng đi, nếu không có kiến thức, cái kinh nghiệm làm trong ngân hàng 20 mấy năm, thì ảnh sẽ lấy cái gì để ra ngồi chia sẻ giống như vậy? Chả lẽ cầm cái mic lên nói không có chủ đề gì hết, nói linh tinh linh ta? Thì cái quan trọng của cái việc làm nội dung á, là chúng ta sẽ phải làm cái gì, chứ không phải là chúng ta mua cái gì. Nếu như mà không có chi phí mua thêm thiết bị, mua thêm micro, thì mình sẽ chọn những cái kiểu quay mà không cần nói chuyện. Nếu mà không có chi phí để mà set up cái phòng của mình quay cho nó ổn á, thì mình chọn những cái kiểu là đi ra đường quay. Cơ bản thì để làm được một cái kênh YouTube đó, nó không nhất thiết phải tốn chi phí. Nhưng mà so với những cái công việc khác á, ví dụ như các bạn mở một cái xe cà phê, trong video trước mình cũng có so sánh cái vấn đề này, thì các bạn sẽ tốn đâu đó khoảng 30 cho đến 50 triệu tùy vào cái xe đẹp hay không đẹp. Thì một cái dàn máy sơ sơ, cái máy pha cũng 10 mấy 20, cái máy xay cũng 10 triệu, cỡ đó, rồi làm cái xe thêm dao động từ 30 đến 50. Nhưng cái công việc của một cái xe cà phê takeaway á, nó sẽ lặp đi lặp lại theo kiểu là sáng 6 giờ đẩy ra bán, tới khoảng 9 giờ rưỡi 10 giờ là đẩy vô. Ngày mai nó cũng vậy, ngày mốt nó cũng vậy, ngày kia nó cũng vậy. Là nó không có bị áp lực về mặt sự thay đổi trong cái công việc. Nhưng mà làm YouTube nó có một cái đặc điểm là nó không có giống nhau về video. Các cái video nó không có lặp đi lặp lại. Cái lặp đi lặp lại duy nhất là chuyện phải đi quay, dựng và đăng lên. Thì cái đó là những cái kỹ năng cơ bản của một người xây kênh YouTube. Nhưng mà nghĩ ra phải quay cái gì, quay nó như thế nào và dựng nó ra làm sao, thì mỗi video lại là một cái câu chuyện nó khác nhau. Thì cái đó nó mới là cái khó khăn trong việc làm YouTube. Có thể bây giờ mình quay cái video này cho các bạn, nhưng mà ngày mai mình phải nghĩ ra chuyện là giờ mình quay gì nữa ta, cái ngày mốt mình cũng không biết phải quay cái gì nữa ta, rồi ngày kia cũng không quay gì nữa ta. Chẳng lẽ một tháng ra được có một cái video, thì tháng sau nó ra được có một cái video nữa. Rồi quay trở lại cái câu chuyện ít clip thì ít view thì ít tiền thì áp lực. Thì cái này nó không hẳn là một cái khó hay là một cái dễ, mà là nếu các bạn là những người có cái tính cách gọi là thích quy trình, thích cái gì nó theo bài bản lặp đi lặp lại á, công việc nó cứ thế mà trôi qua, thì các bạn cân nhắc
YouTube nhiều khi nó không phù hợp với các bạn, tại vì mỗi ngày á nó gần như là nó thay đổi hoàn toàn, và chỉ có những người mà mình thấy có cái tính gọi là ham học hỏi nè, rồi thích khám phá nè, thích mày mò cái này cái kia cái nọ, mỗi ngày trong cuộc sống nó đều có những cái yếu tố mới á, thì họ sẽ có thể duy trì được cái năng lượng làm sáng tạo. Thì mỗi ngày nó khác nhau hết. Thì đó là một số những cái đặc điểm, những cái điều mà các bạn có thể cân nhắc trước khi mà nghỉ việc. Vậy thì có nên nghỉ việc để mà làm YouTube hay không? Thì sau một khoảng thời gian dài mình làm kênh của mình và làm kênh của khách hàng á, mình cảm thấy cái này là câu trả lời cho riêng mình thôi nha, là không nên bỏ việc, không nên nghỉ việc, mà đôi khi hãy tìm một cái công việc mới nó hợp với mình hơn, và nó cho mình một số những cái chất liệu để mà làm YouTube. Tại vì các bạn hình dung làm YouTube đó là làm gì? Là làm những cái video để đăng lên. Mà để làm được video thì cần phải có cái gì? Cần phải có cái trải nghiệm cuộc sống nè, cần phải có những cái góc nhìn đa dạng, rồi những cái chất liệu mới. Bữa nay đi chỗ này mai đi chỗ khác, hoặc là bữa nay ăn cái này mai ăn cái khác, bữa nay gặp chuyện này mai gặp chuyện khác. Ví dụ như là ông bạn mình, ông làm ngân hàng đi, riêng cái việc mà ngân hàng thay đổi lãi suất thôi là ông đã có phải từ 5-7 cái video content về phân tích vấn đề lãi suất nó thay đổi như vậy, thì mua nhà như thế nào, mua xe như thế nào, rồi có nên mua xe vào lúc này hay không, những điều cần biết khi mà lại ngân hàng tăng lãi suất hay là giảm lãi suất ảnh hưởng như thế nào đến kinh doanh và đầu tư. Khi mà chúng ta có một cái công việc á, là nội dung nó sẽ tự tìm đến chúng ta, chứ không phải chúng ta cố gắng đi kiếm nội dung để mà làm cái này làm cái kia. Bữa rồi thì mình cũng có gặp một người bạn, bạn làm luật sư và sếp của bạn có một cái kênh YouTube làm nghe nói đâu đó cũng 5-7 năm á, thì chuyên chia sẻ những cái trường hợp tư vấn về luật, những cái sai phạm về luật đăng lên trên YouTube, và thu nhập hiện tại nó rơi vào tầm 50 cho đến 70-80 triệu mỗi tháng từ những cái video chia sẻ tư vấn luật đó. Thì do là người ta có cái công việc là luật sư, cho nên là mỗi ngày có rất là nhiều cái trường hợp, những cái lúc mà bị này bị kia, thì người ta chỉ cần quay cái video lại rồi chia sẻ lên, như vậy là có tiền. Một cái ví dụ khác là giống như mình đi, hiện tại thì mình ngoài cái công việc làm kênh của mình cũng có công việc làm sản xuất video và xây kênh cho doanh nghiệp, xây kênh cho một số anh chị có thể là chuyên gia trong một lĩnh vực nào đó, như là bác sĩ nè, rồi đầu tư tài chính nè, rồi tâm lý học cũng có. Đó, thì mình có sản xuất nội dung cho những anh chị đó. Cho nên là cái trải nghiệm về việc xây kênh của mình nó cũng nhiều, và lên phương án sản xuất video như thế nào thì mình có cái kinh nghiệm trong vấn đề đó. Thiết bị thì mình cũng trải nghiệm nhiều để mà có thể review được cho các bạn. Việc làm nội dung một cái kênh YouTube nó sẽ trở nên rất là thoải mái khi mà chúng ta có một cái công việc. Lúc đó nó có cái chất liệu, nó có cái nội dung, nó có những cái trải nghiệm để mà chúng ta có thể làm video để đăng lên. Còn nếu chúng ta nghỉ việc luôn, tức là không có việc gì để làm á, thì gần như chỉ có thể loanh quanh được những chủ đề như là review đồ ăn. Nó mang tính chất đời sống, đời thường và ai cũng có thể làm được. Nấu ăn, rồi đi du lịch, đi trải nghiệm, đi khám phá đây đó. Những dạng nội dung như vậy á, thì nó đòi hỏi cái tố chất nhiều hơn, cái độ chịu khó nó nhiều hơn, tại vì cái mức độ gia nhập nó dễ, do là ai cũng làm được, đúng không? Giống bữa rồi mình có chia sẻ các bạn tại sao những cái vlog mà review đồ ăn á, nó sẽ luôn luôn có thể tồn tại và luôn luôn có thể có view được, tại vì đó là những cái nhu cầu nó căn bản của con người rồi. Ai cũng phải ăn, ai cũng thích đi chơi, mà thích đi chơi thì phải lên tham khảo thông tin coi đi đây đi đó, rồi ăn chỗ nào, ngủ chỗ nào, chơi những cái gì. Thế. Nhưng mà chính vì nó dễ gia nhập như vậy á, thành ra là cái mức độ cạnh tranh của nó sẽ cao. Tóm tắt lại một chút xíu về vấn đề nghỉ việc hay là không nghỉ việc để đi làm YouTube, thì nó chỉ có vài cái vấn đề lớn thôi mà mình muốn rút gọn lại để các bạn dễ hình dung. Đầu tiên á, là thu nhập của YouTube không phải là thu nhập ngay lập tức. Nó có thể mất khoảng 6 tháng, 1 năm, thậm chí là 1 năm rưỡi thì chúng ta mới có thu nhập. Thì trong cái khoảng thời gian đó mình cần phải có một cái nguồn thu nhập khác để mà duy trì cái cuộc sống, cân nhắc trước khi nghỉ việc. Cái vấn đề thứ hai á, là áp lực công việc thì chỗ nào cũng như nhau, không phải làm YouTube là sướng hơn đâu, thậm chí đôi khi nó áp lực hơn nhiều. Cái vấn đề thứ ba là vấn đề chi phí đầu tư và việc làm nội dung á, thì làm YouTube nó không nhất thiết phải tốn tiền. Chúng ta chỉ cần chọn cái chủ đề nào đó nó phù hợp với lại cái tình trạng thiết bị nè, tình trạng máy móc, tình trạng về kỹ năng của chúng ta, là chúng ta sẽ có thể bắt đầu được một cái kênh rồi. Cuối cùng là làm những nội dung gì á, thì khi có một cái công việc á, chủ đề của chúng ta nó sẽ rất là đa dạng, tại vì nó thay đổi theo cái cuộc sống, thay đổi theo cái công việc hàng ngày chúng ta. Lúc đó nội dung nó tự tìm đến chúng ta chứ không phải chúng ta tìm đến nó. Còn trong trường hợp mà chúng ta không có công việc á, thì gần như mỗi ngày nó là một cái áp lực về sự sáng tạo. Chúng ta phải đi làm cái gì, chúng ta phải
đi đâu, rồi làm nội dung gì, chủ đề gì. Nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Thì nghỉ việc hay là không nghỉ việc thì sẽ do các bạn tự lựa chọn, nhưng mà làm việc cũng vui mà. Cảm ơn các bạn đã xem đến hết video này và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.